Xin chào mọi người, mình là Cá Rô và mình đang có mặt tại thung lũng Sùng Là, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Mình đang tới với một địa điểm rất là đặc biệt, đó là nhà của Pao. Nhà của Pao cách huyện Đồng Văn khoảng 20 km và cách thành phố Hà Giang khoảng 123 km. Dọc đường đi vào nhà Pao thì hai bên đường có rất là nhiều các em nhỏ đeo gùi hoa cải. Các em tụ tập với nhau thành từng nhóm nhỏ và hát những bài ca về quê hương, những bài hát mà các cô giáo đã dạy các em ở trường. Thung lũng Sùng là nơi sinh sống của nhiều dân tộc như người Mông, người Lô Lô, người Hán. Lối dẫn vào làng Lũng Cập tràn ngập sắc tím trắng của hoa tam giác mạch, sắc vàng của hoa cải. Mùa hoa tam giác mạch ở đây nở vào khoảng tháng 10, tháng 11 dương lịch. Đây là khoảng thời gian mà du khách từ bốn phương hội tụ về Sùng Là ngắm hoa tam giác mạch và tham gia lễ hội hoa truyền thống. Trong khi đó, mùa hoa cải vàng đẹp nhất là khoảng cuối tháng 1, đầu tháng 2, là thời điểm mình đang có mặt ở đây. Những ruộng hoa cải tươi tắn, rực rỡ, vàng ươm, thi nhau khoe sắc. Cái cổng gỗ dẫn vào nhà của Pao, hai bên là tường đá được dựng lên bởi những viên đá chồng ghép lên nhau. Phía bên trong cổng là những cây anh đào, cây mận. Mỗi dịp xuân đến, hoa đào hoa mận nở trắng xóa, đẹp đến nao lòng. Chủ nhân của ngôi nhà này là ông Mua Súa Páo, thuộc tầng lớp quý tộc xa xưa, gần 100 tuổi đời. Trước năm 1945, ông từng là trung đội trưởng đội quân vua Mèo. Nhà của Pao đã được đạo diễn Ngô Quang Hải chọn làm bối cảnh trong bộ phim Chuyện của Pao, được chuyển thể từ tác phẩm Tiếng đàn môi sau bờ rào đá của tác giả Đỗ Bích Thúy. Nhà của Pao hiện là nơi cư ngụ của một gia đình người Mông tứ đại đồng đường và vẫn gần như giữ nguyên nét đẹp cổ kính, quyến rũ, hòa trong không gian mênh mông, kỳ vĩ của vùng cao nguyên đá. Ăn gì chăm chú vậy các bạn? Ngôi nhà được làm hoàn toàn thủ công, với những nguyên liệu được làm từ các loại gỗ quý. Chủ nhân căn nhà này đã thuê rất nhiều nhân công để dựng lên ngôi nhà. Cột nhà và tường rào làm bằng đá, bên trên được phủ kín bằng mái ngói âm dương. Nhà được xây theo hình chữ U với một gian chính, 2 tầng được chia thành các phòng khách, phòng ở. Gian phụ chia thành bếp, nhà kho và chuồng nuôi gia cầm, gia súc. Mình đang có mặt trong căn bếp của nhà Pao. Ở đây có một cô bé người dân tộc Mèo. Có vẻ như cô bé còn rất là nhỏ tuổi, nhưng cô bé đã kết hôn rồi và chồng của cô bé thì đang là một học sinh. Bếp này gọi là bếp lò, là người ta chỉ để nấu rượu và nấu cám cho gia súc thôi. Cái này cũng là chảo cám của họ nha, chứ không phải là chảo gì đâu. Vì cái bếp này sẽ được gọi là người ta đắp ngay sau khi dựng nhà này. Qua lời của một số hướng dẫn viên, mình được biết đây là một căn nhà của một người gia đình rất là xa hoa, giàu có lúc bấy giờ. Nơi đây vẫn lưu giữ nhiều vật dụng sinh hoạt và sản xuất của đồng bào dân tộc Mông như cối xay thóc, giếng nước. Trước khi đến tham quan nhà của Pao, mình đã được dặn dò
về việc không được mặc đồ màu sáng. Thường thì màu sáng sẽ khiến mình trẻ trung, nhưng đồng bào ở đây không nghĩ vậy. Họ quan niệm rằng màu trắng chính là màu của tang tóc, đau thương, xui rủi. Vì thế người đồng bào ở đây họ cực kỳ kỵ tông màu này. Thứ hai, nếu như mình muốn vào thăm nhà của Pao thì phải xin phép chủ nhà nhé. Và tuyệt đối không được sờ vào các vật dụng trong gia đình. Bởi theo quan niệm của đồng bào dân tộc miền núi, cột nhà và cửa chính là nơi trú ẩn của thần. Bạn hướng dẫn viên cũng dặn dò mình rằng tuyệt đối không được ngồi trên bệ cửa và tuyệt đối không được xoa đầu trẻ nhỏ. Bởi theo quan niệm của đồng bào người Mông thì việc xoa đầu trẻ nhỏ chính là khiến cho một phần linh hồn của đứa trẻ bay đi mất, và đứa trẻ sẽ dễ bị đau ốm bệnh tật hơn. Rời nhà của Pao, mình đến với dinh thự họ Vương, hay còn gọi là dinh thự vua mèo, tọa lạc trong một thung lũng thuộc địa bàn xã Xà Phìn, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Toàn bộ dinh thự của vua mèo có diện tích gần 3.000 m², được xây dựng vào năm 1898 và hoàn thành vào 9 năm sau đó, tức năm 1907. Dinh thự này được ông Vương Chính Đức, hay còn gọi là vua mèo, xây dựng. Trước cách mạng tháng 8, Vương Chính Đức là vua mèo với vương quốc của ông ở huyện Đồng Văn. Vương triều của ông có sức mạnh thao túng toàn bộ khu vực cực Bắc cũng như toàn bộ vùng Đông và Tây Bắc. Và cũng là thuyết minh viên tại điểm ở đây. Và hiện tại nhà mình đang ở đây là dinh thự nhà Vương thuộc xã Xà Phìn, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, và cách thị trấn huyện Đồng Văn 15 km. Nói một chút về dòng họ Vương ở đây ạ, là có nguồn gốc là từ bên Vân Nam Trung Quốc, định cư sang tầm đất này đã được hơn 300 năm nay rồi. Và cụ Đức cụ sinh năm 1867 và mất năm 1947, qua đời tuổi thọ là 80 tuổi. Gia đình cụ Đức ở ngày xưa ở đây cũng rất là nghèo khó. Cụ là cũng phải đến đây mãi đó để kiếm kế sinh nhai. Và sau đó cụ Đức bắt đầu tham gia vào một tổ chức của người dân tộc Mông ở đây có tên là Hiêu Nai, để chống lại quân cờ đen của bên Trung Quốc. Và trong cái quá trình chống lại quân cờ đen, cụ Vương Chính Đức mới chính thức được người dân ở đây suy tôn cụ lên làm thủ lĩnh để cai quản tất cả 4 huyện. Và 4 huyện đó là Quản Bạ, Nhâm Minh, Đồng Văn và Mèo Vàn. Cai quản tất cả 4 huyện có hơn 7 vạn dân. Cái nguồn thu nhập chính của người dân ở đây chính là cây thuốc phiện. Mỗi một năm ở đây thì người dân thu khoảng là 20 tấn thuốc phiện. Cụ Đức là cái người thu mua bán sang Pháp và Trung Quốc. Và riêng với Pháp, cụ Đức đòi gấp giá 10 lần. Cái số tiền đấy cụ lại về đem chia cho người dân ở đây và thu thuế thuốc phiện của họ. Và dần dần ông đã có được rất là nhiều tiền. Thì ông đã mời một thế địa lý là người Hán tên Trương Chiếu ở xã Vốn Là, huyện Đồng Văn đi địa điểm để mà xây dựng khu dinh thự. Và ông là có đi khắp huyện Đồng Văn mới quyết định dừng lại ngay thung lũng xã Xà Phìn này, với cái lời giải thích rằng là giữa thung lũng này mọc lên một quả đồi hình con rùa tượng trưng cho thần Kim Quy. Và ngoài ra ở đây xung quanh tất cả là đều có núi là Ba Bọc. Nếu xây nhà trên lưng mai con rùa, về sau này sẽ giàu sang phú quý suốt đời. Ngay đằng sau ngay tòa dự này có một cái dãy núi hình kế tựa, có đất để cò duỗi chân. Phía bên tay trái dinh thự có một cái núi cao chọc trời, tượng trưng cho con cháu sẽ đời đời van danh. Phía bên phải có một hòn núi to ngang trời, tượng trưng cho con cháu sẽ đời đời. Ở trước có 2 ngọn núi tượng trưng cho Văn Văn và Oan Võ đứng hầu. Ngoài ra đằng sau 2 cái ngọn núi có một cái dãy núi trần ngang như là rừng uống lượng. Chỉ quý vị ở đây chắc chắn hết rồi ạ. Đây là sau chiến tranh thì tòa khu dinh thự. Khu dinh thự được khởi công vào năm 1898 và đến năm 1903 hoàn thành. Và sau khi mà hoàn thành, cụ Đức có cho viết ngay 2 câu đối bằng câu đối ở phía bên tay phải cánh cửa phía bên kia thì là gia tích thiện hiền nhân xuất nhập, nghĩa là nhà tích đức, tích đức thiện hiền người ra vào. Còn câu đối phía bên tay trái cánh cửa ngay bên này là môn phong lưu quý khách vạn lai, nghĩa là cánh cửa gia đình luôn rộng mở đón chào quý khách tới thăm. Vâng, và như là
và được cụ Vương Chính Đức trong năm 1903. Và tính đến hiện tại, mấy cái cây này cũng được tròn 121 tuổi rồi ạ. Vâng, và sau đây thì cháu mời nhà mình. Theo chân một bạn thuyết minh viên là con cháu của vua mèo, chúng ta cùng khám phá dinh thự họ Vương nhé. Thưa nhà mình, cái tòa dinh thự được xây trong 5 năm mạng với tổng thể toàn bộ dinh thự đây là dinh gồm có tất cả đây là 64 phòng liên thông nhau. Ngoài ra giữa cái lớp nhà theo người Á Đông thì cái này gọi là giếng trời, là nơi để hứng ánh sáng không khí trong lành cho tòa dinh thự. Về vật liệu sự dương chứa của tòa nhà này là gỗ thông đá và đá xanh. Mái ngói nhà trên này được lập vấn lục của địa phương ở đây, đầu có đặc điểm trang trí hoa vọng địa phương trang họ. Tường nhà xung quanh ở đây tất cả đều là trình bằng đất. Dưới chân nhà ngay trên này có được xây có các cái phiến đá để tránh những ngày mưa dày và anh làm trực đường. Và hiện tại nhà mình đang ở đây sống một ngày kể danh ở đây. Và vào năm 1923 thì vua Khải Định đã cũng có sắp phong cho cụ Vương Chính Đức một bộ mũ áo quan, một cái chuồn thẻ bài ngà để cụ Đức làm quan triều đình ở vùng này. Ngoài ra có phong cho cụ là một bức ở ngay trên cửa, ngay phía trên này ngay đây ạ. Và 4 chữ vàng này là sẽ đọc từ phía bên tay phải sang phía bên tay trái. Đó là điên, chính, khả, phong, có nghĩa là chính quyền được bình cường vững mạnh. Ở dinh thự năm Khải Định lần thứ 23. Và ngoài ra ở đây ngày xưa là cái nôi của quả thuốc viện, nên là trong kiến trúc của tòa nhà này có được xây theo những biểu tượng của quả thuốc viện. Và như nhà mình có thể thấy thì đối diện ngay phía nhà mình đây là một cái chân cột đá này với là cái chân quả đánh tích. Đây là hoàn toàn là bằng đá xanh của địa phương trong vùng này và ngày xưa được người tay. Và để có một cái độ mà bóng phản và mịn ánh như thế này thì ngày xưa là cụ Đức dùng những cái đồng bạc hoa xòe hay là cái đồng bạc đông dương của Pháp là đánh phản mài lên ạ. Cho nên khi mà cái màu bạc của đồng bạc đây nó ăn mòn vào trong cái đá này tương ứng gần như 8 đến 900 triệu thì mới tạo được một cái chân cột như thế này đấy ạ. Trước năm 1945, tuy bị sức ép từ nhiều phía, các bên ép làm thân, nhưng Vương Chính Đức muốn xây dựng Đồng Văn thành một vương quốc tự trị của người Mông, không theo Pháp, cũng không theo Tưởng Giới Thạch. Dưới thì đây là bộ phận thứ hai là Gian Trung Dinh, được công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia vào năm 1993. Và sau khi mà được công nhận, nhà nước cũng làm có các chi phí tu bổ lại phần gỗ là đã bị mọt với hỏng. 3 lối kiến trúc và nổi bật nhất ở đây chính là lối kiến trúc của người Trung Hoa, đó chính là cái giếng trời ở đây đó là của người Pháp, thì đó là lò sưởi, là cặt sắt và cửa kính. Và hiện tại có ngay cái phòng bé đối đây đó chính là của người Mông, là tường rào đá tường trình bằng đất. Và những cánh cửa sổ trên này có được chạm trổ bánh bông hoa đào hoa lê, thể hiện cho sự sinh sôi nảy nở của con cháu dòng họ Vương ở đây. Và ngày xưa thì ở ngay phía bên tay bên này chính là nơi ở của họ Hán thân thích của cụ Vương Chính Đức. Riêng tầng dưới này dành cho con gái, còn tầng phía bên trên này là dành cho đối diện ở phía bên cạnh bên này tầng phía bên trên này là nơi dự trữ lương thực thực phẩm, là gian nhà bếp để mà nấu ăn Và sau đây mời cả nhà mình là đây một trong những nét văn hóa đặc trưng của người Mông. Dinh thự vua mèo có ảnh hưởng kiến trúc của 3 nền văn hóa là Trung Quốc, người Mông và Pháp, do một người thợ quê gốc Nam Định thiết kế. Ngôi nhà có 4 nhà ngang, 6 nhà dọc, chia thành tiền dinh, trung dinh và hậu dinh. Gia đình cũng như là vợ con và cụ Vương Chính Đức đây ạ. Cả nhà mình thì ở đây là gia chính, là nơi thờ cúng tổ tiên từ trước từ nay của dòng họ Vương. Và dòng họ Vương ở đây có lấy 7 tên đệm chia ra làm các đời. Và 7 tên đệm đó là Chính, Trí, Đình, Quỳnh, Duy, Văn, Lập. Và cái người đứng đầu đây chính là cụ Vương Chính Đức tại đây ạ. Cụ tên tiếng Mông hay còn gọi Vàn Dũng Lùng, và cụ có tất cả 3 người vợ. Và như nhà mình thấy có ngay một cái bức ảnh trong cái gia đình ở hai tại đây. Thì ngồi đây bà này là bà vợ cả. Bà này là người dân tộc Mông và hơn cụ là 14 tuổi. Bà này có đẻ cho cụ được 2 người con trai. Và người con trai cả tên là Vương Trí Tinh. Đây ạ, đây chính là người con trai cả. Và hiện tại nhánh cung này con cháu là đang định cư ở Hà Nội với lại Sài Gòn. Còn người con trai thứ hai tên là Vương Trí Sinh, chỉ là kiểu ông ngồi giữa ngay trong bức ảnh ngay đây ạ. Và đây là bức ảnh khi ông còn trẻ.
Còn đây là bức ảnh khi ông về già. Và ông này từng sang Bắc Kinh để mà mở mang kiến thức vào năm 1919. Và khi ông Vương Chí Sinh này mà mất thì nhánh con cháu này đã định cư sang Canada với lại Mỹ rồi, nên là cũng rất là ít khi họ quay lại về đây. Còn người vợ thứ hai của cụ, do bà không đẻ được con trai mà bà toàn đẻ là con gái ạ. Ngày xưa người ta cũng rất là trọng nam khinh nữ, nên là như một phần quan niệm, nếu mà không đẻ được con trai thì không được chụp ảnh cho bức ảnh gia đình ngay tại đây. Và bà mất rất là sớm nên là không có nhiều thông tin về bà. Và còn ngồi ngay đây bà này là bà vợ thứ ba. Bà là người dân tộc Tây nhưng mà có mẹ là người Lai Pháp, nhưng là bà hơi có nét Tây ạ. Bà này thì có đẻ cho cụ Đức được 2 người con. Người con trai đầu tên là Vương Chí Trư, chính là cái người đứng giữa ngày bức ảnh ở đây. Ông này cũng là cái người rất là tài giỏi, là cái người sở hữu chiếc mô tô của Mỹ đầu tiên đi trong vùng này. Ngày xưa được người dân ở đây công nhận cái người mà sửa chữa máy móc giỏi nhất ở trong vùng. Còn người con gái thứ hai nữa tên là Vương Thị Châu, nhưng mà bị quân cờ đen của Trung Quốc bắt đi từ nhỏ rồi. Và hiện tại nhánh của mấy con trai út này cùng Vương Chí Trư chính là 6 hộ gia đình con cháu. Họ đang sống đối diện ở dưới bãi đỗ xe ạ. Là trước năm 2004 họ vẫn sống và làm việc ở ngay bên trong này, nhưng mà do nhà nước là trùng tu và tôn tạo lại cái nhà này ạ, nên là nhà nước có hỗ trợ một ít kinh phí để 6 hộ gia đình có thể là chuyển tạm xuống dưới bãi đỗ xe sống tạm rồi ạ. Vâng, dạ vâng đúng rồi ạ. Em hiện tại là đang sống dưới 45 thì lúc này Bác Hồ chính thức là mời cụ Đức là về thăm Hà Nội, nhưng mà lúc này cụ Vương Chí Đức là do tuổi cao sức yếu rồi nên là không thể đi được, thì cụ đã quyết định đề cử người con trai thứ hai của mình, chính là ông Vương Chí Sinh, con trai thứ hai này đi thay. Ông Vương Chí Sinh này là cái người thay mặt bố mình đi theo con đường cách mạng, được Bác Hồ giác ngộ cách mạng và được kết minh ẻn với Bác Hồ, mới được Bác Hồ đặt cho với cái tên Vương Chí Thành, trùng với tên trẻ của bác là Nguyễn Tất Thành ạ. Cái tên này của ông có ý nghĩa như là cái sự trung thành của ông Vương Chí Sinh là đối với cụ Hồ. Từ cái mà buổi gặp mặt đấy, ông Vương Chí Sinh đã hứa sẽ đi theo cụ Hồ, giữ lại cái mảnh đất Đồng Văn này lại cho cụ Hồ. Và cho tới khi quyết định đánh đuổi được quân Tây, quân Nhật, ông sẽ hứa là ông sẽ trả lại cái mảnh đất Đồng Văn này lại cho cụ Hồ. Và khi mà về, ông đã tham gia đại biểu Quốc hội khóa 1, khóa 2, được giữ với cái trọng trách làm chủ tịch huyện Đồng Văn đầu tiên ở đây. Ngày xưa ông cai quản tất cả 4 huyện từ Quản Bạ, Yên Minh, Đồng Văn và Nha Phạt. Và về sau này khi mà ngân khố nhà nước có cạn kiệt, ông Vương Chí Sinh là người có công hiến cho chính phủ, cùng một cái số tài sản trong đấy là có 9 kg vàng và 22 vạn đồng bạc hoa xòe. Và vào năm 1959, ông đã quay về Hà Nội sinh sống và làm việc. Đến năm 1962, ông Vương Chí Sinh mất tại Hà Nội, thì thể của cụ ông đã được di chuyển lên thị trấn Phó Bản, huyện Đồng Văn mai táng. Và đến năm 2003, con cháu đời thứ tư mới cải mộ Vương Chí Sinh từ bên thị trấn Phó Bản về bên này để mà chôn cất. Và mộ của ông hiện tại là cũng được chôn ngay phía dưới mà lúc nãy nở hoa đào rất là đẹp ạ. Và một tí nhà mình có thời gian, nhà mình có thể xuống đấy tham quan mộ của ông Vương Chí Sinh ạ. Con cháu ông bây giờ ở Ông Vương Chí Sinh là thọ là 78 tuổi ạ. Bố của em ở đây là đều là định cư từ Trung Quốc sang và họ sang đây, họ xin sang đây là làm cuộc sống ở đây, và rằng người ta là rất là mê ông ạ. Dạ vâng, sai là em. Dạ vâng, đúng rồi ạ. Vâng, và không chịu được thì người dân mới di cư sang sống những cái vùng núi như này. Đa số người Mông của em là định cư ở như là Cao Bằng, Suy Tô, Hà Thủ Lĩnh, Suy Tô Châu, con trai của ông. Rồi đến khi mà ông Quy đi về thì ông này nên là người ta mới Suy Tô cho ông này mua nhà, còn bố của ông là bây giờ hiện tại dân tộc Mông thì gọi là Nguyễn Nhiêu ạ. Và sau này thì cũng như là công nhận cái công lao của ông Chí Sinh thì Bác Hồ đã đem tặng cho ông Chí Sinh là một cái thanh gương với tặng kèm một bộ là tấm áo trấn thủ ạ, do Hồ Phụ Nữ và tỉnh Hải Dương. Bây giờ là hơn 100 năm ạ. Dạ vâng. Kinh đấy, không ở đây là từ Ba là máy ở sát đây đối diện đây ạ. Vâng, cửa sổ xung quanh đây đều làm bằng kính theo kiến trúc của người Pháp. Cái này thì vẫn sẽ được nguyên vẹn từ xưa tới nay ạ. Lúc
trước thì được chuyển từ Pháp sang bến cảng Hải Phòng từ đây đến Bãi Xưa lên. Và ngoài ra trên này còn xây ngay 2 cái lô cốt đá rất là cao đây ạ. Lúc trước binh lính họ hay đứng trên đấy canh gác và bảo vệ cho tòa dinh thự. Và ngoài ra 2 cái gian của vợ con của cụ ở ngay cái gian tầng dưới này có xây một cái tầng hầm đá vào phía bên trong. Và cái tầng hầm đá phía bên kia ngày xưa chính là cái tầng hầm đá mà để vàng bạc của cụ Đức. Còn cái tầng hầm đá đối diện thì ra bên trong này là bên trong này cái tầng hầm đá bên trong đấy là ngày xưa lúc trước là để thuốc viện của cụ Đức. Và tòa sự này lúc trước là cũng là thuộc bộ quản lý của nhà nước, nhưng mà hiện tại nhà nước là đem trao trả lại cho con cháu là gần như là 4 năm nay rồi ạ. Và hiện tại nhà này sẽ là nhà của tư nhân và con cháu cũng sẽ như là tự quản lý luôn ạ. Có, chắc chắn thời xưa thì chắc chắn là sẽ có rồi. Và ngày xưa thì bởi vì là người dân người ta cũng có trồng ngô, nhưng mà đất đai ở trên rất là ít, đá thì rất là nhiều và cũng đôi lúc là mất mùa đấy ạ. Là thời xưa thì đất ở đây ạ là một trong những cái vùng đất mà trồng cây thuốc viện rất là tốt luôn. Và ngày xưa thì người ta hay trồng cây thuốc viện để bán sang cho nước ngoài. Và dần dần về sau này thì người ta cấm, nhà nước mình cấm, hiện tại là không bán như ngày xưa nữa. Lang thang khám phá kiến trúc nhà Vương, mình nhận thấy có những điêu khắc hình quả anh túc rất là lạ mắt. Tường rào đá ở khu dinh thự này được tạo thành một tường thành có công năng phòng thủ. Trung bình cứ cách khoảng 6 mét lại có một lỗ châu mai. Tổng chiều dài tường thành dài 265 mét. Độ dày của tường trung bình từ 0,65 mét, cao hơn 2 mét. Hai góc nhà trong cùng của nhà dinh được xây 2 lô cốt. Giữa 3 lớp nhà là 3 sân lát đá, tương ứng với 3 giếng trời để lấy ánh sáng, không khí trong lành cho các ngôi nhà. Ôi, những cái cây hoa lê rất là đẹp. Và ở trong dinh thự họ Vương thì có rất nhiều cây hoa đào, một vườn đào luôn, rất đẹp. Mình đang ở trên đỉnh cao nhất của dinh thự họ Vương. Đây là khu vực lô cốt dành cho lính canh của vua Mèo, Vương Chính Đức. Từ đây thì có thể nhìn bao quát ra xung quanh toàn bộ quả đồi mà nơi mà có dinh thự. Mái ngói của nhà dinh. Những điểm nhấn nghệ thuật điêu khắc trên trụ đá, xà nhà mang đậm dấu ấn của dòng họ Vương. Được xây như một lô cốt. Mình thực sự rất là ấn tượng với lối kiến trúc xây dựng độc đáo của dinh thự họ Vương và kiến trúc xây dựng nhà của đồng bào nơi đây. Có một cái bếp lò ở giữa nhà, chắc là lò sưởi. Trước cửa các căn phòng thì đều được dán những lá bùa màu vàng hoặc màu đỏ như này. Hiện nay thì tại các điểm tham quan này của Hà Giang rất là đông du khách vào dịp cuối tuần. Đặc biệt có rất là nhiều du khách nước ngoài đến vùng đất này. Họ chủ yếu là đi khám phá bằng xe máy và mình thực sự rất là ngạc nhiên trước những cái đoàn khách du lịch nước ngoài mà họ đi xe máy vượt qua các cái cung đèo hiểm trở của Việt Nam để đến với cao nguyên đá Đồng Văn. Mình cũng cảm thấy vô cùng tự hào vì Việt Nam đã có một cái công viên địa chất toàn cầu, một cái di sản thiên nhiên vô cùng quý giá như cao nguyên đá Đồng Văn. Giữa vườn đào, những ngôi mộ đá
nằm giữa rừng cây sa thạch và vườn đào rất là đẹp.